Đối với nó. Em có lốt cái đoạn này. Sao không xỉa xỉa ấy à? Không chỉ lấy bằng to trên mặt. Lẻ cháo ra rồi ấy lại gì bạn? Thôi mai. Không mai làm. Chưa mai làm lại được không? Được. Dùng cái này xong đến cái lúc gấp giấy bạc vào xong rồi là dùng máy dùng máy nóng này kích nhiệt vào. Cái gì cũng làm gì được mấy. Không được mấy thì cũng phải làm cho nó tử tế. Thế xong rồi mai đi lại. Vì cái này nó không phải là như cái đầu kia là có thể bôi được làm mấy lần. Mai làm lại nhớ nhầm tết. Làm lấy hẳn. Mình được mà. Nhưng mà mình lấy hẳn cái góc gì ra. Thì là cũng nhầm. Chắc chắn nó sẽ nhầm nhưng mà chắc là cũng không